Bạn bây giờ cho cô lan với tấn hiện tầng cái chẳng ai mà bị bành hà coi cho cô đi chụp bành spray để đập bay liền vậy thì mùi chết với ai mà bị phèn bom cho cô được ai phèn bom cho cô trong ví dụ về chứ thì mùi chết tự nhiên màu khổm lắm từ đó hiện thu cho mình hay bị ai mà bị phèn bom cho cột thì cột điện tấn bà phèn nó bia miên khốp chùm luôn vào viết nhưng thầu tiệm ở prey phèn nó nâu ăn ắt về khác với ai như ở đại đô vía dưới còn với ai khô chẳng đài hay môi chết tự nhiên màu khổm lan máu đậu bánh liền nó chức lại cho cột mùi tiết bà lại coi cho cột đi bông bốn thằng bánh điên lại đi tiết bởi vì chất bởi vì hiện tấn á để thằng bánh điên cái này đang mùi tiết lại đang muối hay cái này con ông lan lại coi cho cô đây trong bánh muốn nắng